chào các bạn trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay mình mời các bạn đến với huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, trên tuyến đường tỉnh 987A. Đây là vòng xoay Ngô Quyền, Thủy Điện Đạm. Đây thuộc địa bàn của xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau. Và bây giờ mời các bạn cùng đi nhé. Hiện mình đang đi trên tuyến đường tỉnh 987A trên địa bàn của huyện U Minh. Khoảng 2 km nữa mới đến địa bàn của huyện Trần Văn Thời trên tuyến đường này đó các bạn. Đây là cầu Nông Trường. Huyện Trần Văn Thời nằm ở phía tây của tỉnh Cà Mau. Huyện mang tên nhà cách mạng Việt Nam Trần Văn Thời năm 1902-1942, là đảng viên Đảng Cộng sản Đông Dương, bí thư tỉnh ủy Bạc Liêu, một trong những chỉ huy của cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ. Trần Văn Thời sinh ở xã Phong Lạc, đây là ấp Giao Vàm, xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, trong một gia đình nông dân. Năm 1936, tham gia hoạt động trong phong trào đấu tranh cách mạng tại Việt Nam. Năm 1937, gia nhập Đảng Cộng sản Việt Nam, hoạt động ở vùng Cà Mau, Cái Nước. Năm 1940, là bí thư tỉnh ủy Bạc Liêu, được xứ ủy Nam Kỳ chỉ định vào Liên tỉnh ủy Hậu Giang. Chính quyền Pháp biết Trần Văn Thời là một cán bộ lãnh đạo nên truy lùng, nhưng nhiều lần bất thành. Năm 1940, khởi nghĩa Nam Kỳ bùng nổ. Trần Văn Thời phụ trách ban chỉ huy quân sự tỉnh cùng tỉnh ủy Bạc Liêu chỉ đạo khởi nghĩa ở Hòn Khoai. Khởi nghĩa thất bại. Trần Văn Thời tập hợp lực lượng vào rừng U Minh để tránh khủng bố, xây dựng căn cứ, lập xưởng sản xuất vũ khí. Năm 1941, được cấp trên điều về xây dựng lực lượng ở Châu Đốc, lấy tên là Nguyễn Văn Chất. Tháng 5 năm 1941, Trần Văn Thời bị chính quyền Pháp bắt. Chính quyền Pháp kết án Trần Văn Thời 20 năm tù, đày ra Côn Đảo. Đến năm 1942, Trần Văn Thời mất ở nhà tù Côn Đảo. Để ghi nhớ công lao của ông, tỉnh ủy tỉnh Cà Mau đã lấy tên ông đặt tên cho một đơn vị hành chính cấp huyện, huyện Trần Văn Thời.
Đến đây là địa bàn của huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Địa bàn huyện Trần Văn Thời bắt đầu từ đây, chạy hết con đường này ra tới cửa biển Sông Đốc, thị trấn Sông Đốc, có chiều dài khoảng gần 40 km. Hôm nay mình đi đến thị trấn Trần Văn Thời của huyện Trần Văn Thời, nằm khoảng giữa đoạn đường khoảng 20 km. Quãng đường hôm nay mình đi qua hai xã là Khánh Bình và Khánh Bình Đông, rồi đến thị trấn Trần Văn Thời của huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Đầu tiên khi vào địa phận của huyện Trần Văn Thời là xã Khánh Bình. Xã Khánh Bình nằm ở phía đông bắc của huyện Trần Văn Thời. Phía đông giáp xã Lợi An, phía tây và phía nam giáp xã Khánh Bình Đông, phía bắc giáp xã Khánh An. Xã Khánh Bình gồm có 9 ấp là ấp 4, ấp 1 tháng 5, ấp 19 tháng 5, ấp Chống Mỹ, Kinh Hội, Ông Bích, Phạm Kiệt, Rạch Bào và Rạch Cui. Xã Khánh Bình có diện tích là 37,04 km². Về kinh tế của xã, cũng như các khu vực khác ở Cà Mau, xã Khánh Bình có địa hình chủ yếu là kênh rạch chằng chịt, nước lợ, giao thông thủy thịnh hành. Ngành nghề chủ yếu là đánh bắt thủy sản nước lợ như cua, tôm sú, tôm càng xanh. Địa bàn huyện Trần Văn Thời thuộc khu vực dự trữ sinh quyển mũi Cà Mau, đã được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới. Huyện Trần Văn Thời phía đông giáp thành phố Cà Mau, phía tây giáp vịnh Thái Lan, phía nam giáp huyện Phú Tân, phía bắc giáp huyện U Minh, phía đông nam giáp huyện Cái Nước, phía đông bắc giáp huyện Thới Bình. Huyện Trần Văn Thời có 13 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, gồm 2 thị trấn là thị trấn Trần Văn Thời và thị trấn Sông Đốc, 11 xã là xã Khánh Bình, Khánh Bình Đông, Khánh Bình Tây, Khánh Bình Bắc, Khánh Hải, Khánh Hưng, Khánh Lộc, Lợi An, Phong Điền, Phong Lạc và Trần Hợi. Huyện Trần Văn Thời có diện tích là 702,72 km². Trên địa bàn huyện có nhiều cửa biển lớn và nhỏ thông ra biển Tây. Trong đó lớn nhất là cửa sông Đốc. Huyện Trần Văn Thời là một trong những đơn vị dẫn đầu trong toàn tỉnh Cà Mau về khai thác thủy sản, phát triển nông nghiệp và nuôi trồng cá đồng. Huyện có trên 22 km bờ biển, có điều kiện phát triển nghề khai thác thủy sản trên biển. Trong đó cửa biển sông Đốc rộng, sâu, ít gió bão, thuận tiện cho tàu thuyền neo đậu, trú bão và thực hiện các dịch vụ hậu cần nghề cá.
Thu nhập chính của huyện Trần Văn Thời là thủy sản và nông nghiệp. Thủy sản gồm từ nuôi trồng và đánh bắt trên biển. Nông lâm nghiệp chủ yếu là trồng lúa, 2 vụ, rau màu và rừng tràm. Độ cao hơn nhà dữ. Độ mới nâng. đi hết địa bàn của xã Khánh Bình.
Đến đây là địa bàn của xã Khánh Bình Đông. Khánh Bình Đông đó, Khánh Bình Đông. Trần Nhân Thời 9 cây. Xã Khánh Bình Đông nằm ở phía bắc của huyện Trần Văn Thời. Phía đông giáp xã Khánh Bình, phía tây giáp thị trấn Trần Văn Thời và xã Trần Hợi, phía nam giáp xã Lợi An. Xã Khánh Bình Đông gồm có 16 ấp là ấp 2, ấp 2B, ấp 4, ấp 5, ấp 6, ấp 7, ấp 8, ấp 9, ấp 12A, ấp 12B, ấp Lung Ba, Minh Hà A, Minh Hà B, Rạch Nhum, Tham Trơi và Tham Trơi B. Xã Khánh Bình Đông có diện tích là 67,72 km². Sông Đốc, Cà Mau, đường này có thể về sông Đốc luôn. Về tới cầu heo đó là nó giáp ranh với sông Đốc. Đốc thị xã sông Đốc. Đốc muốn đi sông Đốc mà đi sớm để thẳng ra đó luôn. Đường này chú dữ rồi.
hết địa bàn của xã Khánh Bình Đông thì đến địa bàn của thị trấn Trần Văn Thời. Mới vô địa bàn đó thôi chứ chưa tới trung tâm. Thị trấn Trần Văn Thời nằm ở trung tâm của huyện Trần Văn Thời. Thị trấn Trần Văn Thời gồm có 7 khóm là khóm 1, khóm 2, khóm 3, khóm 4, khóm 5, khóm 7 và khóm 8. Thị trấn có diện tích là 21,82 km². Thị trấn Trần Văn Thời được thành lập vào ngày 27 tháng 7 năm 1979 trên cơ sở tách một phần diện tích và dân số của xã Trần Hợi. Ngày 9 tháng 12, 2020, Hội đồng Nhân dân tỉnh Cà Mau ban hành nghị quyết sáp nhập khóm 6 vào khóm 2 và sáp nhập khóm 9 vào khóm 4. Ngày 24 tháng 8, 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau quyết định công nhận thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời là đô thị loại 5. Không lớn hơn thị trấn Vân Long rồi. Và bây giờ mình đã đến trung tâm thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời. Hướng này là về Sông Đốc. Đây là đường vào thị trấn. Và bây giờ mời các bạn dạo một vòng thị trấn Trần Văn Thời này cùng với mình nhé. Đây là đường Nguyễn Trung Thành.
Đến đây là ngã ba đường Nguyễn Trung Thành với đường Nguyễn Ngọc Xanh. Đằng kia là cây cầu treo Trần Văn Thời bắc qua sông Ông Đốc. Ở đây bờ kè cặp theo sông được trang trí hoa kiển rất đẹp. Và bây giờ mình đi trên đường Trần Văn Đại. Khu điều trị F0.
Đây là đường tỉnh 987A, hướng này về thị trấn Sông Đốc. Đây là đường Huỳnh Phi Hùng. Và bây giờ mình trở lại đường Nguyễn Ngọc Xanh để qua cầu treo. Giống cò đầu xấu của mình thư có một tí. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.